Sáng nay bà xã sai ra chợ mua gà đồng, về làm món chiên bột cho tụi nhỏ. Tôi thoáng sững lại. Gà đồng ư? Tự nhiên thấy ngộ ngộ. Gà thì phải là gà vườn, gà thả rông, gà leo núi, chứ gà đồng là con gì? Bà xã cười tủm tỉm. Chớ tuồng cải lương có câu, cái đồ mèo mã gà đồng đó mà cũng mê. Không nhớ hả? Chợt vỡ lẽ, gà đồng là con ếch. Cái tên dân gian đặt bâng quơ mà gợi nhiều điều sâu thẳm. Trong tôi bỗng vọng lên tiếng quệt quệt quệt, ngân vang giữa đồng chiều khối sương mịt mùng. Lung linh nhớ, lung linh ký ức quê nhà hiện về trong tâm khảm. Ngày nay, kiếm một con ếch thực sự sinh ra từ bùn đồng, lớn lên từ cỏ nội, chẳng khác gì mò kim đáy nước. Tụi ếch nuôi nhốt, ăn món công nghiệp, trốn trong bồn xi măng, thiếu cả tiếng mưa rào, mà cũng được gọi là ếch đồng. Thằng con vừa gặm đùi chiên, vừa triết lý. Ếch đồng với ếch nuôi có khác gì đâu ba. Giờ thứ gì mà không ô nhiễm, không hóa chất. Tôi nghẹn một chút, rồi nói. Khác ở chỗ trải nghiệm đó con. Một đằng lăn lộn dưới trời đất, thoát cạm bẫy để sống. Một đằng lớn lên giữa ao nuôi, được cho ăn và được tính toán từng kilo. Con nào cũng kêu được, nhưng không phải tiếng kêu nào cũng vọng vào trời xanh. Tôi nhớ thằng bạn, một tay đàn giọng cổ mê mẩn, đang dạy học, đùng cái bỏ nghề về quê nuôi ếch. Nó kể, tụi ếch tới mùa động dục thì mê nhau như người yêu lần đầu. Nhưng nuôi kiểu công nghiệp, phải ngăn cản, cấm yêu, cấm giao phối để giữ ký. Đêm mưa, ao nuôi im bặt tiếng gọi tình. Nó buồn đến nao lòng. Xách đàn ra quất một câu giọng cổ mà rơi nước mắt. Ếch nuôi giờ sợ cả sấm sét. Mưa rơi là tụi nó lặn sâu, nằm im như xác. Không còn ai đánh trống lon làm từ da ếch. Không còn ai chạy chân trần bì bõm ruộng cạn đồng sâu, mừng rỡ khi nghe tiếng ếch báo hiệu mùa mưa tràn về đất mẹ. Tuổi thơ đã lùi xa như bóng nắng sau dạt rừng tràm. Tiếng gà đồng, tiếng ếch hoang xưa giờ thành tiếng vọng huyền ảo. Một loại tiếng gợi nhớ bản thể con người, sống tự do, sống bản lĩnh, sống hòa hợp dưới đất trời, sống sao trong một lần gian dội giữa cõi mù sương. Giờ thì nhan nhãn cảnh con gà nuôi trần truồng, chen chúc trong lòng chật hẹp, phương mình giữa chợ đời, lòng thật đau đớn. Đôi mắt chúng không khóc nổi, tiếng rên không bật ra, kinh hoàng hơn cả tra tấn thời Trung Cổ. Muốn chết cũng không được. Gà đồng ư, ít ra chúng cũng được chết một cách nhân đạo hơn. Có câu, con ếch chết vì cái miệng, thiệt ra chỉ đúng một phần. Giờ nhiều con chưa kịp kêu, đã bị bắt, bị giết. Lỗi đâu phải ở tiếng tiêu, mà ở chỗ người ta không còn chịu lắng nghe. Tôi bỗng thèm nghe lại một tiếng gà đồng cất lên giữa mênh mông. Không phải để bắt, để ăn, mà để biết ngoài kia còn có thứ gì đó, sống thiệt. Con người cũng vậy. Sống sao cho không bị nuốt chửng bởi những cái lòng vô hình. Sống sao cho tới lúc chết cũng kịp để lại một tiếng kêu, dù nhỏ nhoi, mà luôn vang vọng mãi giữa chốn nhân sinh này. Tiếng ấy gọi mùa sang giữa đồng chiều vương vân. Buồn non có nỗi trời xanh, ký ức quê nhà êm đềm mong mây. Ngày nào còn tung tăng chân trần trên lối mòn, nay đâu tiếng gọi hoang sơ.
đã xem hết video.